Sona, người mẹ đông con. Sona, một phụ nữ nội trợ ở thành Sawathi, có đến 10 người con. Bà luôn luôn bận rộn chuyện sanh đẻ, nuôi nấng, dạy dỗ rồi lập gia đình cho các con. Cả cuộc đời bà chỉ tập trung vào những đứa con, và vì vậy, người ta hay gọi bà là Sona đông con. Ở xã hội châu Á thời đó, và ngay cả bây giờ, nhiều con như vậy là chuyện bình thường. Chồng Sona là một thiện tín của Đức Phật. Sau khi nghiêm trị giới học của cư sĩ nhiều năm, ông quyết định xuất gia, tu hành theo nề nếp sa môn phạm hạnh. Không dễ dàng cho Sona chấp nhận sự lựa chọn này, nhưng bà không bỏ phí thời gian để thương tiếc và âu sầu, mà quyết định tự mình sống một cuộc đời sống đạo hạnh hơn. Sona gọi các con đến phân chia gia tài khá đồ sộ, dặn các con phải cần chu cấp cho mình những thứ cần thiết cơ bản cho đời sống. Thoạt tiên, mọi việc diễn ra tốt đẹp. Bà được chu cấp đầy đủ và có thời gian thực hiện các sinh hoạt tín ngưỡng của mình. Nhưng không lâu sau, bà mẹ trở thành một gánh nặng cho các con cái và con rể. Các con bà chưa bao giờ thực sự tán thành quyết định xuất gia tu hành của cha mình và càng không cảm thông với sự mộ đạo của mẹ. Quả vậy, họ nghĩ rằng cha mẹ mình thật hờ dại nên mới từ bỏ các lạc thú thế gian để tìm mua những lạc thú có thể tìm mua bằng của cải tiền bạc. Trong cái nhìn của họ, cha mẹ họ là những kẻ cuồng tín đạo giáo, tâm thần bất ổn, nên chẳng bao giờ thái độ của họ đối với bà là kính trọng và trở thành khinh miệt. Họ không còn nghĩ nhớ gì đến ân nghĩa của mẹ thâm sâu mà họ đã thọ nhận. Từ tài sản mẹ vừa ban cho đến bao nhiêu năm trường mẹ đã xả thân hy sinh để chăm sóc bảo bọc cho họ. Chỉ nghĩ đến những thuận lợi của riêng mình, họ xem bà mẹ già như một gánh nặng phiền phức. Như Đức Phật đã từng nói, người biết tri ân thật hiếm hoi ở trên đời, như bậc thánh nhân hiếm hoi trong phàm trần. Sự ruồng rẫy của các con làm cho bà đau lòng hơn cả việc phải chia lìa với người chồng. Bà bắt đầu thấy rõ những đợt sóng đắng cay dâng trào ở đáy lòng. Những lời trách móc và kết tội của các con hòa trộn với nhau. Nhưng rồi bà cũng nhận ra rằng những gì tưởng là yêu thương vị tha và vô điều kiện của tình mẫu tử trong sạch, thật ra chỉ là lòng luyến ái vị kỷ cộng với sự tâm mong cầu được đền đáp. Bà đã dựa hoàn toàn vào các con, tin tưởng rằng các con sẽ báo hiếu cho mình lúc về già, để bị đáp trả những năm dài mà bà hy sinh, chăm lo cho chúng. Mình sẽ được bù đắp bằng lòng biết ơn và được tham dự vào trong những đời sống riêng của chúng. Phải chăng bà đã từng xem các con như một công trình đầu tư, một loại bảo hiểm để chống chọi với nỗi lo sợ và cô đơn của tuổi già? Qua nhận thức đó, bà tỉ mỉ tra xét những động cơ thực sự của mình và cuối cùng tìm ra được sự thật trong lời dạy của đấng chánh biến tri, phản ảnh trong tâm tư mình rằng người phụ nữ không dựa vào của cải, quyền lực, tài năng, mà chỉ dựa vào con cái. Trong khi đó, bậc tu hành chỉ dựa vào phẩm hạnh của chính mình. Từ chiêm nghiệm này, bà quyết định xuất gia, sinh và tu tập cùng ni chúng để trao dồi phẩm hạnh và lòng yêu thương vị tha. Cuộc sống tại gia lúc này đối với bà thật là u ám nặng nề. Bà hình dung đời sống sáng lạng đẹp đẽ của một vị nữ tu. Và như thế, theo bước chồng, bà xuất gia, sống đời khất sĩ trong ni chúng của Đức Thế Tôn. Nhưng chỉ một thời gian sau, Sona nhận ra mình đã đem tình yêu vị kỷ vào nếp sống mới của mình. Bước vào đời sống xuất gia lúc tuổi đã già, bà có hàng tá thói quen đời thường và tư cách lập dị, gây nhiều trở ngại trong môi trường mới này. Bà quen hành xử theo lối riêng, trong lúc ni chúng thì tùy thuận vào giới luật chung. Do đó, bà biến mình thành một mục tiêu cho nhiều người trẻ phê bình sửa sai. Sona nhanh chóng thấy rõ rằng các chứng đắc cao quý không dễ đạt đến, và rằng đời sống trong ni chúng chẳng phải thiên đường như bà tưởng tượng. Cũng như bà đã không tìm được sự an lành trong gia đình và con cái, đời sống xuất gia thì khu ni không mang lại cho bà bình yên trong tâm. Bà còn thấm thía hơn về những giới hạn của nữ giới. Không chỉ chán ngán thể lực yếu đuối của mình, bà còn ao ước có thêm phẩm tính của nam giới. Bà cần biết những gì phải làm để có thể thực hiện thay đổi như bà mong muốn. Bà chấp nhận sẽ phải cố gắng hết sức nỗ lực, không chỉ vì tuổi đã cao nhưng còn vì xưa nay bà chỉ quen vun bồi phẩm hạnh nữ giới. Nam tính mà bà thiếu sót là sự nhiệt tâm tinh tấn, sự thận trọng, theo lý trí hơn là theo tình cảm trước khi hành động.
Nhưng Sona không chùng lòng hay thất chí, cũng không nghĩ rằng con đường tu tập vì vậy mà quá khó khăn. Với Sona, rõ ràng bà sẽ tranh đấu dũng cảm với chính mình để chiến thắng bẩm tính ương ngạnh, cố chấp và nhẹ dạ cả cả tin của mình. Con đường duy nhất để vượt lên tất cả những trở ngại này là phải kiên quyết thực tập chánh niệm, mình quan sát, gieo trồng và trưởng dưỡng hạt giống giáo pháp trong tâm. Chánh niệm để nhận biết động của tâm, minh sát quán để hiểu rõ bản chất của chúng. Hạt giống giáo pháp là trí tuệ để sáng suốt, dũng mãnh, đoạn trừ lậu hoặc, chấp thủ. Và như thế bà quyết tâm quy phục vào con đường tu tập cao quý nhất. Vì gia nhập giáo đoàn lúc tuổi đã già, nên Sona thực hành giáo pháp với tâm khẩn trương thúc giục. Bà có thể thức trọn đêm để thực hành thiền tọa, thiền hành, ngủ nghỉ rất ít để tránh phân tâm và thiền hành vào ban đêm trong bóng tối cuối hành lang. Bà dò dẫm từng bước chân bằng cách bám vào các trụ cột, như thế sẽ khỏi bị vấp va bởi các vật không thấy được. Nhờ vậy, sự nhiệt tâm tinh tấn của bà nhanh chóng phát triển tới đỉnh điểm. Chứng đắc quả A-la-hán của Sona xảy ra không có một nhân duyên đặc biệt nào báo trước. Trong khoảng thời gian tất cả tỳ khưu ni đều đi ra ngoài, để lại một mình bà trong ni viện. Bà thuật lại sự kiện này qua các câu kệ trong kinh Apadana. Các ni hữu rời tu viện, để tôi ở một mình. Họ dẫn tôi đổ nước vào, một chảo to để đun sôi. Sau khi đã đi lấy nước, tôi đổ vào chảo to, đặt lên bếp và ngồi xuống. Rồi tâm trở nên định tĩnh, tôi thấy ngũ uẩn là vô thường, là khổ, bất toại và vô ngã. Tẩy trừ mọi ô nhiễm trong tâm, ngay lúc ấy tôi đắc A-la-hán. Khi các vị tỳ khưu ni trở về hỏi han nước nóng chưa, Sona vẫn chưa nấu sôi, rồi dùng thần lực chú tâm vào yếu tố lửa. Thánh ni Sona nhanh chóng đun sôi chảo nước và dâng lên chư ni. Chư ni trình sự kiện này lên Đức Phật ngày hoan hỷ và thốt lên bài kệ tán dương quả vị giải thoát cao quý nhất mà Sona vừa đạt được. Dù sống 100 năm, nhát lười không chuyên cận, không bằng sống một ngày, nhiệt tâm khởi tinh tấn. Do phẩm hạnh trên, Đức Thế Tôn tán thán rằng trong hàng đệ tử Tỳ Khưu Ni, đệ nhất tinh tấn là Sona. Trong trưởng lão Ni Kệ, Sona mô tả đời sống của mình qua 5 câu kệ. Ta mang 10 đứa con, trong thân mỏng manh này, rồi khi ta già yếu đến gặp một ni sư. Ni sư thuyết ngũ uẩn, căn trần và tứ đại. Nghe được lời pháp bảo, ta cắt tóc xuất gia. Khi còn đang tu tập, ta thanh tịnh thiên nhãn, giờ thấy được tiền kiếp nơi nào ta đã sống. Với nhất tâm an trụ, định trong thiền vô tướng, tức thời gian ta giải thoát. Dưới chấp thủ, dứt chấp thủ tịnh tịnh. Thấu suốt ngũ uẩn thủ, chặt được tận gốc rễ. Hỡi tuổi già khốn khổ, từ nay ta vô sanh.